Minasan ohayo gozaimasu. Chào các bạn, là mình Kira đây. Mình đang ngồi trên chuyến bay đi đến nước Nhật. Vậy là đã tròn 3 năm kể từ lần cuối mình đi Nhật rồi á. Nói về chuyến đi này thì trước hết mình xin được gửi lời cảm ơn đến công ty du lịch Viettravel đã tài trợ cho chuyến đi cũng như là cho chiếc vlog này. Hôm nay là ngày 20 tháng 3 năm 2023, tròn 30 năm kỷ niệm ngày thành lập sân bay Fukushima. Nhân dịp ngày kỷ niệm đặc biệt này thì Viettravel đã tổ chức một chuyến đi tour Nhật 5 ngày 4 đêm dành cho du khách Việt Nam. Chuyến bay xuất phát từ lúc 2 giờ đêm rạng sáng ngày 19 tháng 3 tại sân bay Tân Sơn Nhất, Hồ Chí Minh. Và đến tầm 10 giờ sáng giờ Nhật thì mình cùng cả đoàn du lịch đã hạ cánh an toàn tại sân bay Fukushima. Cả đoàn được nhân viên sân bay Fukushima chào đón một cách rất là nồng nhiệt. Thậm chí có cả đoàn TV của tỉnh Fukushima đến tác nghiệp nữa. 今日から5月3日まで28便が連続で運航され、インバウンドの需要も期待されます。はい、皆さんこんにちは。国際線福島空港に着きました。Tranh thủ đi dạo quanh sân bay một chút. Thì đây là siêu nhân điện quang Ultraman. Nếu các bạn có thắc mắc tại sao lại có nhiều hình siêu nhân điện quang thì câu trả lời đó là bởi vì tác giả của bộ phim siêu nhân này sinh ra và lớn lên ở Fukushima. Thời tiết ở Fukushima buổi sáng lúc này thật sự là rất đẹp. Trời trong xanh, tuy se lạnh nhưng mà có nắng ấm áp. Và đây là những người bạn mới cùng tham dự chuyến đi Nhật lần này với mình. Anh ca sĩ Quang Vinh này, bạn Ăn Dập Sài Gòn, Khánh Si và Khánh Vi. Có cả anh Dino Vũ nữa. Nhưng mà lúc này anh Dino vẫn đang bị kẹt trong khu nhập cảnh thì phải. Còn đây là anh Châu, hướng dẫn viên của đoàn mình trong chuyến đi lần này. Mình đã có một ấn tượng khá là tốt với anh ý ngay từ cái buổi gặp mặt press trip online trước ngày bay. Thấy anh Châu có vẻ vui tính và khi được gặp trực tiếp thì đúng là anh vui tính thật. Wata là nước, Hotto Wata là nước nóng, Ice Wata là nước lạnh, Ice Tea là trà đá đúng không ta? Là đúng rồi, trà đá. Nhưng mà mình gọi Ice Tea nó hay hiểu lầm chút xíu, nhưng mà đại khái nó ý nghĩa là trà đá đó. Bên cạnh anh Châu còn có chị Liễu, cũng là hướng dẫn viên của đoàn mình. Chị đón đoàn mình ở sân bay Fukushima. Lúc gặp chị thì trông chị nhẹ nhàng lắm. Cơ mà lên xe buýt nghe chị kể chuyện thì mới thấy chị Liễu cũng vui tính không kém gì anh Châu luôn á. Và họ đã thành công. Cho nên em phải nói không còn từ nể mà em sợ. Nói tới Nhật và nói làm gì em nổi hết da gà. Vì lúc hạ cánh xuống sân bay Nhật đã là 10 rưỡi sáng nên đoàn mình lên xe buýt và đi ăn trưa luôn. Cả đoàn dừng chân ở một cửa hàng có tên là Okashi no Shiro, tức là ngôi thành của bánh kẹo, ở tỉnh Tochigi phía dưới tỉnh Fukushima. Ở trên tầng 2 là quán ăn và lúc lên thì mình đã thấy toàn bộ mâm cơm Nhật đã được chuẩn bị sẵn và đặt trên bàn ăn. Và đây là bữa trưa đầu tiên của mình ở Nhật. Ngồi cạnh mình là bạn Sập đang review set cơm rất là cẩn thận vì dù sao bạn cũng là food blogger nổi tiếng mà. Ăn xong thì mình xuống tầng 1 để tham quan cửa hàng bán bánh kẹo, đồng thời có dịp được nhìn qua cái xưởng làm bánh ngay phía sau cửa hàng. Buổi chiều, xe đưa đoàn mình di chuyển xuống hướng Đông Nam Nhật Bản và chúng mình dừng lại ở một điểm tham quan rất là nổi tiếng ở thành phố cổ Nikko, đó là Edo Wonderland, công viên tái tạo lịch sử văn hóa thời kỳ Edo. Dù đã ở Nhật được một thời gian nhưng mà đây mới lại là lần đầu tiên mình tham quan công viên này. Vừa mới đi vào cổng chính một đoạn thì mình bắt gặp một ông chú ninja vác theo một hòm gỗ và phân phát cho mọi người một cái sticker hình ninja. Ở nơi đây thì bạn không chỉ được trải nghiệm không khí phố phường thời kỳ Edo mà còn được gặp gỡ các samurai, ninja hay là các geisha đang tái hiện lại cuộc sống sinh hoạt bình dị của người Nhật thời kỳ này. Đi đến một đoạn thì tự dưng mình bị một đội cảnh vệ samurai hỏi chuyện. Hóa ra là đang tìm cái ông ninja lúc nãy đó. Bắt cái ông kia. Bắt ninja.
Càng đi sâu vào bên trong công viên thì mình càng thấy được rõ cái không khí đậm chất thời xưa của nước Nhật thời kỳ Edo. Mà trong lúc tham quan công viên thì mình có vào xem một cái buổi diễn kịch tái hiện lại cuộc chiến của ninja. Ngồi ngay đầu mà cảm thấy cũng khá là thót tim á, vì úi nhau ngay trước mặt, chỉ có cách 1-2 mét thôi. Tiếc là mình không thể cho các bạn xem buổi diễn đó vì ở trong không được phép quay á. Đến 4:30 chiều thì xe bắt đầu di chuyển xuống Tokyo. Đi mất tầm 3 tiếng các bạn ạ. Và ở đây cũng có kẹt xe như Việt Nam luôn, nhưng mà không bị tắc cứng mà chỉ ùn một chút thôi. Rồi sau đó người ta xây dựng một cái ngôi chùa, và một cái ngôi chùa cực kỳ nổi tiếng luôn, nằm dưới cái chân, nằm gần cái tháp truyền hình Skytree này chị ha. Trước khi về khách sạn check-in thì chúng mình ghé vào một nhà hàng thịt nướng có tên là Stamina Taro ở gần ga Ueno để ăn tối. Và khách sạn mà cả đoàn sẽ ngủ lại 2 đêm đầu tiên là Tokyo Prince Hotel ở ngay dưới chân tòa tháp truyền hình Tokyo. Cùng mình và bạn Khánh Si đập hộp căn phòng của khách sạn này nha. Phòng này là kiểu phòng 2 giường. Đèn chắc là thế này thôi sao chị? Giường này cũng khá là nhỏ nha. Giường nhỏ nha. Một người mà vẫn nhỏ luôn á. Giường 1 mét hay sao ấy? Giường này kiểu như là cái này là single luôn chứ không phải single nữa. Có trà. Cốc. Ok, có bị ấm đun nước. Cái dây sạc nè. Với có một cái lưu ý cho mọi người mà đến Nhật á, là ở Nhật Bản thì là sẽ là xài tất cả những cái View Tokyo Tower xịn xò ghê luôn á. Hôm nay đi cũng khá là nhiều rồi nên hơi mệt xíu. Đi ngủ sớm thôi. Buổi sáng ngày thứ 2, đoàn mình lên xe và di chuyển về phía tây của Tokyo. Các bạn đoán xem mình đang đi đâu nha? Đúng rồi đó, núi Phú Sĩ, Fujisan. Nhật Bản có 3 ngọn núi thiên, có một cái tàu này nó đi ngược. Anh chị mà đi tới đó thì chị nhìn cái mặt lên phía trước thì chị còn biết chỗ nào thì né chứ không gì nói chung chưa biết. Điểm tham quan đầu tiên đó là làng cổ Oshinohakkai, tọa lạc bên dưới chân núi Phú Sĩ. Nào dịch giùm anh coi, em mà có hình con chó là Anh đoán xem là gì? Là chủ là con chó bán. Không cho chó đứng gần đến đây. Không cho. Ở ngay lối vào thì bạn sẽ thấy có một bể nước rất trong. Đây chính là nguồn nước băng tuyết tan chảy từ đỉnh núi Phú Sĩ. Ở đây thì có viết là hãy thử cho tay vào bên trong nước tầm 30 giây nha. Lạnh lắm đó. Đi dạo bên trong làng cổ Oshinohakkai, bạn sẽ thấy bên trong làng có đến 8 cái hồ. Nhưng mà đặc biệt nhất vẫn là hồ Nakaike, có một cây cầu bắc qua để du khách có thể đi vào chiếc đảo nhỏ nằm ngay giữa hồ và ngắm nhìn bên trong chiếc ao có làn nước trong suốt với độ sâu lên đến 8 mét. Ở đây thì bạn hoàn toàn có thể lấy chiếc chai nhựa được đặt sẵn để hứng nước nguồn từ núi Phú Sĩ, và nước này hoàn toàn uống được các bạn nha. Cơ mà nếu muốn mang về thì phải mua thêm cái nắp chai với mức giá là 150 yên. Mình có ghé vào một khu vực trả phí 300 yên cho một người. Khung cảnh bên trong rất là đẹp và tĩnh lặng. Và mình có dịp được ngắm nhìn các bạn vịt ngỗng bơi giữa hồ này, rồi được phép thò tay xuống một kênh nước để sờ cá. Cơ mà các bạn cá ở đây có vẻ hơi nhát người nên là mình thò tay vào phát là lại bỏ chạy ngay. Cũng hơi tiếc một chút khi mà mình đến làng cổ Oshinohakkai thì những đám mây lại che mất đỉnh núi Phú Sĩ. Thành ra là mình không chụp lại được những cái tấm ảnh đẹp có hiện rõ đỉnh núi ở nơi đây. Sau đó thì chúng mình được đoàn dẫn tour của Viettravel
đưa lên trạm dừng số 4 của cung đường Fuji Subaru Line ở trên núi Phú Sĩ. Dành cho bạn nào chưa biết thì có 5 trạm dừng trên núi Phú Sĩ, trong đó trạm số 5 là trạm dừng cao nhất. Và hầu hết mọi người sẽ bắt đầu hành trình leo núi từ trạm số 5. Vì bây giờ không phải là mùa leo núi nên là xe buýt chỉ được phép đi lên trạm số 4. Dẫu vậy thì đây chắc chắn là một trải nghiệm đáng nhớ dành cho cả mình lẫn mọi người. Thời tiết trên này siêu lạnh, còn có tuyết nữa. Mọi người ai cũng đều chạy ra cái góc đồi để chụp ảnh với tuyết. Sau đó thì đoàn mình dừng chân và ăn trưa tại quán ăn Miharashite nằm đối diện hồ Kawaguchi. Đến buổi chiều, mình và mọi người có dịp được đi dạo trong Shibuya, một trong những khu phố sầm uất và náo nhiệt nhất ở Tokyo. Dự định ban đầu là sẽ đi lên tòa tháp Shibuya Sky, nhưng mà do phải đặt trước trên mạng mới lên được tòa tháp nên là chúng mình đi bộ ra ga Shibuya, tham quan bức tượng chủ chó Hachiko nổi tiếng, cũng như là chiêm ngưỡng ngã tư Shibuya, Scramble Kosaten. Mặc dù đã từng đến đây rất là nhiều lần hồi còn là sinh viên đại học ở Yokohama, nhưng mà mỗi lần đến đây mình vẫn luôn có cảm giác bị choáng ngợp bởi dòng người đông và dài bất tận ở ngã tư khu phố này. Dẫu vậy thì được chứng kiến khung cảnh này cũng khiến mình cảm thấy có phần vui và xúc động, bởi nó là minh chứng cho việc cuộc sống con người đã quay trở lại bình thường và Covid-19 giờ đây không còn là một mối nguy hại nghiêm trọng cho toàn thế giới nói chung và cho đất nước Nhật nói riêng. Tokyo ngày thứ 3. Thời tiết buổi sáng hôm nay thật là đẹp. Đây cũng là buổi sáng cuối cùng của mình ở Tokyo. Và bây giờ, mình cùng mọi người sẽ đi tham quan một địa điểm du lịch nổi tiếng, đó là vịnh Odaiba. Thay vì đi xe buýt như mọi khi, thì hai anh chị hướng dẫn viên đã cho đoàn mình được trải nghiệm đi tàu điện ở Nhật. Với mình thì đây là một điều quá đỗi quen thuộc rồi, nhưng mà với đa phần mọi người trong đoàn thì đây lại là một trải nghiệm khá là mới mẻ. Để đến được Odaiba thì chúng mình sẽ cần phải lên chuyến tàu Yurikamome xuất phát từ ga Shinbashi. Anh Châu và chị Liễu đang giới thiệu cho mọi người cách mua vé cũng như là cách xem bản đồ đường đi của tàu điện. Trước giờ thì mình luôn dùng thẻ Pasmo để đi tàu điện ở Nhật, còn mà lần này thì được phát vé theo chặng nên là dùng luôn vé này á. Lâu lắm rồi mới có dịp được cầm trên tay tấm vé đi tàu điện này. Trong lúc tàu di chuyển đến vịnh thì mình sẽ chia sẻ với mọi người một chút về Odaiba nha. Thì đây là một hòn đảo nhân tạo lớn ở vịnh Tokyo, được xây dựng vào năm 1850, tức là cuối thời kỳ Edo, với mục đích ban đầu là phòng thủ và bảo vệ Edo khỏi bị tấn công từ biển. Sau này, Odaiba được mở rộng nhanh chóng vào cuối thế kỷ 20 như là một quận cảng biển và trở thành một khu vực thương mại và giải trí lớn ở vịnh Tokyo từ những năm 1990. Odaiba rất là nổi tiếng với khu trung tâm thương mại sầm uất này, các nhà hàng có view đẹp ra vịnh Tokyo và những cung đường đẹp có hàng cây hoa mơ, hoa anh đào ở hai bên. Nhưng mà đặc biệt nhất đó chính là bức tượng nữ thần tự do ở vịnh Odaiba. Hẳn là các bạn sẽ thắc mắc tại sao lại có tượng nữ thần tự do ở vịnh Tokyo phải không nào? Thì câu chuyện đó là vào năm 1998, người Pháp đã mang bức tượng nữ thần tự do được làm ở Paris vào năm 1889 đến Odaiba với dự định ban đầu là đặt trưng bày ở đây trong vòng 1 năm, sau đó thì mang lại về Pháp. Cơ mà trong 1 năm đó thì bức tượng này đã nhận được rất là nhiều sự quan tâm từ người dân Nhật Bản. Vì thế mà chính phủ Pháp đã cho xây dựng một bức tượng nữ thần tự do giống hệt với bức tượng đặt tại Pháp để tặng Nhật vào năm 2000. Câu chuyện là như vậy đó. Trong lúc mọi người vẫn đang mải mê chụp ảnh và ngắm nhìn bức tượng nữ thần tự do thì mình đã đi bộ xuống khu vực bờ biển, đi dạo và tận hưởng một chút sự yên tĩnh ở vịnh Odaiba. Tạm biệt và hẹn gặp lại Tokyo vào một dịp nào khác nha. Đến gần trưa thì xe buýt bắt đầu hành trình chạy về hướng Đông Bắc Nhật Bản với mục đích là quay trở về tỉnh Fukushima trong buổi tối ngày hôm nay. Tranh thủ khoảng thời gian nghỉ ngơi trên xe thì mình bắt đầu đọc cuốn sách với tiêu đề tiếng Nhật Moshi ato 1 nen de jinsei ga owaru to shitara. Tạm dịch, nếu như chúng ta chỉ còn 1 năm nữa để sống.
Còn đây là playlist nhạc mà mình luôn nghe trong chuyến đi Nhật lần này của Choi Yuri. Buổi trưa thì đoàn của chúng mình nghỉ ngơi và ăn trưa tại trạm dừng chân có tên là Mito Drive-In ở thành phố Mito, tỉnh Ibaraki. Bữa trưa ngày hôm nay trông rất là đẹp, rất màu sắc và đặc biệt nữa là có cả một bát natto, một món ăn truyền thống của Nhật được làm từ những hạt đậu tương lên men. Món này thì quá là quen thuộc với mình rồi. Hồi còn đi du học, thi thoảng mình vẫn ăn sáng với một bát cơm trắng, một hộp natto và một quả trứng sống. Cơ mà với nhiều người trong đoàn thì đây là lần đầu họ được trải nghiệm món ăn có phần được đánh giá là khó ăn với nhiều người nước ngoài. Và đúng là thế thật, trong khi mình đã vét sạch bát natto trên mâm cơm của mình thì những người bạn đi cùng đoàn đều không thể ăn được natto. Sau bữa trưa, xe di chuyển đến một điểm du lịch nổi tiếng trong thành phố Mito có tên là Kairakuen. Đây là vườn hoa mơ nổi tiếng thu hút đông khách du lịch ở tỉnh Ibaraki. Tuy nhiên thì thật là tiếc khi mà cái ngày chúng mình đến đây thì hoa mơ đã nở hết và chỉ còn lại gần như duy nhất cây hoa này là vẫn đang nở rộ. Nếu mà đến được đây vào đúng thời điểm hoa mơ đang nở đẹp thì hẳn là khung cảnh công viên Kairakuen sẽ rất tuyệt. Cũng may là ở ven hồ Thiên Nga bên trong công viên vẫn còn lại những chiếc cây vẫn ra hoa rất là đẹp và mình cũng đã tranh thủ chụp lại những tấm hình cây hoa mơ này để làm kỷ niệm. Bên cạnh đó thì mình còn ghé vào đền Tokiwa ở ngay cạnh công viên để khấn và bốc omikuji. Đây giống như là quẻ bói vận mệnh của bản thân, thường được rút vào những ngày đầu năm mới để bói vận mệnh trong năm của mình. Thì mình được Daikichi, tức là đại cát, và đây cũng là quẻ bói may mắn nhất trong thứ tự các quẻ bói. Nếu có dịp ghé thăm các đền thờ ở Nhật thì các bạn hãy thử bốc quẻ omikuji nhé. Sau một chuyến đi dài khoảng 3 tiếng, cả đoàn đã có mặt và check-in khách sạn có tên là Listel Inawashiro ở tỉnh Fukushima. Wow. Phòng của khách sạn Listel rất là rộng, là sự kết hợp giữa phong cách phương Tây cổ điển lẫn Nhật Bản truyền thống. Và bữa tối hôm nay là buffet tự chọn, có rất nhiều món ngon mà mình và mọi người có thể thử. Và sau khoảng 5 phút đi lại để chọn món ăn thì đây là khay trưng bày món ăn của mình. Trông khá là healthy, đầy đủ màu sắc phải không nào? Itadakimasu. Năm anh là đủ người anh Nhật. Hai bạn. Nikuma, Hai bạn. tempura, Hai bạn. sashimi, Hai bạn. salad. Có gì đâu? Chicken nữa. Đâu. Anh ra chicken của anh lên đi. Đâu chicken đâu. Cơm đi, cơm. Cơm là Cố hẳn. Cố hẳn. Hai bạn. Cố hẳn. Đây là bộ yukata ở trong phòng của khách sạn. Bây giờ thì mình sẽ đi onsen. Mecha tonoshimi. Chào buổi sáng mọi người. Bây giờ là 5 giờ 50 phút sáng. Mình dậy sớm để xuống dưới đi dạo một chút. Do tối qua về thấy bên ngoài khách sạn tối om nên cũng tò mò là xem xung quanh có những gì. Đây là Cường, cameraman của Khánh Vi và cũng là morning buddy của mình. Bởi vì hầu như sáng nào hai bọn mình cũng đi dạo phố cùng nhau trong suốt mấy ngày vừa rồi và ngày hôm nay cũng vậy. Nói qua một chút về khách sạn Listel Inawashiro thì đây giống như là một khu nghỉ dưỡng resort với nhiều hoạt động thể thao ngoài trời và các tiện ích khác. Lúc mới bước ra khỏi khách sạn thì thứ đầu tiên đập vào mắt mình là cả một rừng thông rộng lớn với một làn đi ở giữa trông rất là thơ mộng, phù hợp để quay những thước phim đi bộ rất là đẹp. Đặc biệt nhất là đồi trượt tuyết ở ngay trước mặt khách sạn. Vì không còn là mùa trượt tuyết nữa nên là chỉ còn sót lại những cái mảng tuyết mỏng ở trên bề mặt thảm cỏ. Nếu mà đến được đây vào mùa đông, tức là mùa trượt tuyết, thì hẳn là sẽ rất đẹp ạ. Bữa sáng của mình gồm một bát cơm trắng, canh miso, salad, vài miếng khoai tây xúc xích và một bát cà ri đặc biệt của khách sạn. Cà ri siêu ngon luôn.
Vì chỉ ở lại một đêm nên ăn xong mình lên chuẩn bị đồ đạc, kéo khóa vali và chuẩn bị trả phòng. Cơ mà vẫn tranh thủ được tầm 20 phút để ngồi đọc vài trang sách và nhâm nhi cốc trà ở căn phòng West này. Sức mạnh của dậy sớm trong những chuyến đi du lịch là như vậy đó các bạn ạ. Điểm tham quan đầu tiên trong ngày thứ tư đó là làng cổ Ochijuku. Đây là một ngôi làng nhỏ nằm ở dãy núi phía tây nam vùng Aizu, tỉnh Fukushima. Ochijuku từng là một khu rừng chân nghỉ ngơi dành cho lãnh chúa, lữ khách và những người vận chuyển gạo từ các vùng vào thủ đô Edo, vốn là Tokyo ngày nay. Trải qua hàng trăm năm, kiến trúc thời xưa cổ của Nhật vẫn còn được giữ lại gần như là nguyên vẹn ở Ochijuku. Khung cảnh làng cổ hiện lên rất là đẹp từ góc nhìn từ phía trên đồi cao. Một lần nữa, mình lại tưởng tượng đến việc nếu đến đây vào mùa tuyết rơi thì chắc chắn sẽ rất đẹp. Ở đây thì mình có dịp được gặp gỡ và trò chuyện với cụ bà 90 tuổi ở một tiệm tạp hóa. Bà chủ yếu bán gạo và một số loại thực vật như là nấm và hoa để làm món tempura. Bà kể là sáng nào bà cũng lên núi để hái nấm và rau củ, vẫn thường xuyên quét dọn nhà cửa, đường xá. Bà cũng từng mở quán mì soba Cộng Hành vốn rất là nổi tiếng ở làng cổ Ochijuku này. Tuy nhiên thì giờ do tuổi tác đã cao nên là bà để con cháu phụ trách việc nấu mì. Nếu có dịp đến làng cổ Ochijuku thì các bạn nhớ ghé thăm và chào hỏi cô bà nhé. Điểm đến tiếp theo của đoàn mình là thành cổ Tsurugajo, thành hạc trắng, một ngôi thành nổi tiếng ở Fukushima, được xây dựng từ cách đây khoảng 700 năm. Đây cũng là một trong những thành trì cuối cùng của samurai trước khi bị công phá vào cuối thời Tokugawa năm 1869. Mặc dù đã bị phá bỏ vào năm 1874, nhưng mà cuối cùng thì ngôi thành này đã được xây dựng lại vào năm 1965 thông qua sự quyên góp của nhiều người. Khuôn viên xung quanh ngôi thành rất là rộng và đẹp, và mình đặc biệt ấn tượng với quán trà có tên là Tsurugajo Kissa, nằm ở ngay bên cạnh thành. Vừa chụp vài tấm ảnh ở đây mà ai cũng đòi chạy vào khung hình để được mình chụp cho á. Máy ảnh Fujifilm của mình hot ghê luôn. Chúng mình dùng bữa trưa tại quán ăn có tên là Shibukawa Donya ở cách thành cổ Tsurugajo tầm 10 phút đi xe. Nơi đây vốn là một cửa hàng bán buôn hải sản được xây dựng từ cách đây 120 năm. Sau đó thì được sửa sang và hoạt động như là một nhà hàng cũng như là nhà nghỉ truyền thống ryokan. Và đây là bữa trưa ở Shibukawa Donya với đa phần các món ăn đều là cá và hải sản. Itadakimasu. Buổi chiều, xe di chuyển đến một điểm đến mà như hai anh chị hướng dẫn viên có chia sẻ là hai anh chị cũng chưa từng đến, đó là Aizu Hanko Nishinkan. Đây là cơ sở giáo dục cao cấp được thành lập vào năm 1803 với mục đích là đào tạo và bồi dưỡng thế hệ samurai tài năng tiếp theo của nước Nhật. Trẻ em của các gia đình samurai nhập học vào đây khi mới 10 tuổi và sẽ dành 5 tháng để học và làm việc trong ngôi trường này. Mục đích chính của đoàn khi đến đây đó là để trải nghiệm bắn cung, tiếng Nhật gọi là kyudo. Hồi xưa khi đi du học thì tòa nhà mình học nó nằm ngay đối diện sân tập bắn cung của trường, nên là mình có dịp được theo dõi các bạn tập bắn cung. Nhưng mà đây lại là lần đầu mình được cầm trên tay chiếc cung và tập bắn. Mặc dù hoạt động trải nghiệm bắn cung nó chỉ mô phỏng một phần nhỏ của môn bắn cung thật, với khoảng cách chỉ bằng 1/3 so với khoảng cách thực tế. Dẫu vậy thì mình thấy đây là một hoạt động rất là khó, cần có sự tập trung cao độ và rèn luyện trong một thời gian dài. Bắn chất lất toàn bay đi đâu luôn á. Ôi rồi. Để em cảm ơn Và điểm đến cuối cùng trong ngày thứ tư cũng là điểm đến mà mọi người mong chờ nhất, đó là công viên hoa anh đào Hanamiyama. Đây là công trình rất là độc đáo của gia tộc Abe. Gia tộc Abe đã biến khu đất nông nghiệp thuộc sở hữu tư nhân của mình thành công viên công cộng vào năm 1959. Ở đây có đến hàng trăm cây hoa anh đào trải dài từ dưới mặt đường lên tận đỉnh núi. Nhưng mà đen đủi thay, đúng lúc đoàn mình đến đây thì trời trở nên âm u và xuất hiện vài giọt mưa. Thật ra thì mình đã biết trước điều này khi mà đài dự báo thời tiết Nhật đã nói rằng hôm nay trời sẽ mưa. Dù biết là chỉ một lát nữa trời sẽ đổ mưa,
nhưng mà mình vẫn quyết tâm leo lên đỉnh núi Hanamiyama xem sao. Mặc dù khung cảnh hiện lên trước mắt mình không quá là hoành tráng như mình tưởng tượng sau khi xem những cái tấm hình ở trên mạng, nhưng mà mình vẫn rất hài lòng vì bản thân đã cố gắng leo lên đỉnh núi, và càng tự hào hơn khi mà mình là người duy nhất trong đoàn leo lên ngọn núi này. Điểm dừng chân cuối cùng của cả đoàn trong chuyến đi Nhật lần này là Yoshikawaya, nhà nghỉ suối nước nóng truyền thống có nguồn suối nước nóng riêng. Wow. Wow. すごい. Wow, tivi. Đây là phòng khách. À, đây là tủ quần áo. Thì đây sẽ là một dạng trải ra rồi để ngủ. Mình có dịp được xem trực tiếp hai bạn nhân viên nhà nghỉ thực hiện quy trình chuẩn bị tấm nệm ngủ futon cho khách. Lúc đầu thì mình bảo là mình sẽ tự làm, nhưng mà khi thấy hai bạn ý thực hiện ở phòng bên cạnh trông chuyên nghiệp quá nên là mình cũng nhờ luôn. Còn đây là bữa tối cuối cùng, kaiseki ryori, với rất là nhiều món ăn đặc sắc và đậm chất Nhật Bản. Bên cạnh những món ăn trên bàn mà mình đang quay thì còn có những món ăn khác được đem ra sau. Nhìn chung là ăn rất ngon và no bụng luôn các bạn ạ. Và bây giờ em có thể thay vì travel, xin mời mọi người cầm cái ly lên và có thể nâng ly cùng với lại cùng nhau và cùng Viettravel được không ạ? Bây giờ mình nói 1, 2, 3 không bay nha. Dạ được không ạ? 1, 2, 3. Kanpai! Kanpai! Được không? Kanpai! Cảm ơn chị. Cảm ơn chị, chuyến đi này sẽ không hoàn hảo nếu không có chị hai. Cảm ơn mọi Kanpai! người. Cảm ơn. Đúng rồi, em cảm ơn chị. Nói gì đi? Một từ thôi. Ngày thứ 5, bữa sáng cuối cùng của mình trong chuyến đi Nhật lần này. Cả đời chưa bao giờ được ăn một bữa sáng đẹp mắt như thế này luôn á. Hôm nay thì trời có vẻ ngớt mưa rồi ha. お世話になりました。なりました。な、出てきてました。他公鬼咩佢公鬼咩？お世話になりました。ありがとうございます。あー、お世話になりました。出てきてました。なりました。なりました。 1, 2, 3. Sau bữa sáng thì đoàn mình lên xe, vẫy tay chào tạm biệt nhà nghỉ Yoshikawaya và đi ra sân bay Fukushima để làm thủ tục về nước. Vậy là chuyến đi Nhật 5 ngày 4 đêm cuối cùng đã đến hồi kết. Nhanh thật đó các bạn ạ, chưa gì đã phải xách vali về nước rồi. Mặc dù vẫn còn một chút sự tiếc nuối nhất định, nhưng mà nhìn chung, đây là một chuyến đi tour rất là đặc biệt và trên cả mong đợi của mình. Travel đi là Viettravel. Một lần nữa, mình xin được gửi lời cảm ơn công ty du lịch Viettravel vì đã tạo cơ hội giúp mình có được một chuyến đi tour đặc biệt có 102 này.
Hẹn gặp lại Fukushima và Nhật Bản vào một dịp nào khác nha. Trước khi kết thúc vlog này thì mình sẽ chia sẻ thêm một chút về chuyến đi tour Nhật lần này dành cho những ai quan tâm nha. Đầu tiên thì bạn hãy truy cập website của Viettravel là travel.com.vn để tìm kiếm tour Fukushima, hoặc là có thể truy cập trực tiếp từ đường link mà mình để ở dưới phần mô tả. Ở đây thì bạn có thể tìm thấy gói tour Fukushima 5 ngày 4 đêm. Để biết rõ hơn về lịch trình, các bạn ấn vào nút xem chi tiết. Bạn sẽ biết được thêm thông tin về ngày khởi hành, phương tiện di chuyển, điểm tham quan, nơi ở và quan trọng nhất là những ưu đãi và giá tour. Ở thời điểm mình đăng vlog này là ngày 8 tháng 4 và sắp tới sẽ có những tour tham quan Nhật Bản trên cung đường kim cương Fukushima, Tochigi, Ibaraki, Tokyo, xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất đến sân bay quốc tế Fukushima. Mình hy vọng là những vị khách đặt tour và đi vào tháng 4 này sẽ có dịp được ngắm hoa anh đào ở bất kỳ nơi đâu mà họ đặt chân đến. Một khi đã quyết định sẽ tham gia đi tour Fukushima của Viettravel thì bạn ấn vào nút đặt ngay, điền vào một vài thông tin quan trọng và thế là xong. Cá nhân mình nghĩ mức giá 32 triệu là cực kỳ hợp lý với một chuyến đi tour mà mình được đến nhiều nơi, được trải nghiệm nhiều hoạt động, được ăn những món ăn ngon, được ngủ lại ở những khách sạn rất đẹp và sang trọng như những gì mà mọi người đã xem trong vlog này. Hy vọng là những thông tin mà mình chia sẻ ở đây sẽ giúp ích cho những bạn nào quan tâm đến chuyến đi tour Nhật Bản nói chung và Fukushima nói riêng của công ty du lịch Viettravel. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối vlog này. Vẫn sẽ còn một vlog về Nhật nữa mà mình sẽ đăng sắp tới. Mọi người đón chờ nha. Soredewa, mata ne! Tiếng Nghệ nữa à? Tiếng Nghệ.